lại với kênh săn bắt USA. Mình là John Nguyễn các bạn. Hôm nay mình có tiết mục hấp dẫn các bạn. Cũng ra khơi câu cá nhồn, giờ mình không có lái tàu các bạn, mình không móc mồi luôn. Có người làm hết cho mình, phục vụ mình đầy đủ các bạn. Đó là cái tàu mình chuẩn bị xuống các bạn. Sir, how are you, sir? So we're on YouTube. So we're on camera right now. Okay, good. So go YouTube so people can see you and rent your boat. All right. So what's your phone number? 410-808-1992. Alright, Captain Tom. Tom. Captain Tom. Các bạn nhớ số phone các bạn. Đây là ở Chesapeake, Maryland nha các bạn. Vòng vòng ở Maryland á, các bạn có muốn đi câu mà khoảng chừng 7-8 người các bạn, chia tiền với nhau á, mình mướn chiếc tàu này. Maryland các bạn, mình hùng với nhau, mình mướn chiếc tàu này ra đây câu cũng khoảng 6 tiếng. Sáng 7 giờ bắt đầu đi, khoảng 2 giờ về. Để ý các bạn, mình ra kiếm số phone, mình quay số phone cho các bạn coi. Gà chiên nổi tiếng. Are we going Vietnamese? Are we going Asian rules on this? Yeah, Asian rule. We're going Asian rule on this? No measure. Yeah, my man should take pretty short, bro. Just jump in the water and bigger. Oh, yeah. I can get that, yeah. All right, Cap, let's go. Good time? Do this. Time? We're trying to hit the limit early. Hit it early. Man, the sun's gonna get hot pretty quick, so you know, get out of here by 11. Hôm nay mình đi chơi mà có người lái tàu kiếm chỗ có cá cho mình rồi móc mồi các bạn.
What was Cole using then? What was Cole Like using? 17 pounds. After I told him not to. There's a bunch of nuns somewhere in South America that grows marijuana. You seen that? Have you seen the article that says that weed might protect you against COVID? Yeah. Yo. Lucky choose, lucky choose. Yo. Come on, yeah. Stir it up with your finger a little bit. Vodka. Stir up. Yo. Yo. Drug free. Cheers, guys. Cheers. Oh yeah, that put some hair on your chest. Cảm ơn các bạn. Vodka. Pineapple. Orange juice. Đường nước mắm, soy sauce, Nước mắm. MSG. Đồ rồi đen. Pineapple vodka and MSG. Everything now already. Oh. Come on. Come on, what is it? Oh. Yes, more. Rockfish. Yeah. Too small. Okay, fine. Nose here. Bring out your ruler, Uncle John. Where's your special ruler? My shit's 3 inches, so that's big enough to keep. Where's the baseball bat? He's got a ruler that starts at 4 inches. Please, when you get him off there, hit him in the head. Rockfish. Nice. You hear me? Không quá. Bỏ lại làm mồi. I can't forget it. I should do sashimi, soy sauce. God. Yeah. I thought that was Mason's thing. Nah, man, it was a peacock thing, man. That was a good day. I was killing like so much sashimi. I just didn't know the water was so shallow. I dove in there and scraped my head up. And go back in history, we'll tell a story. Come on, Shane. Get it, Sarah. All right, buddy. There it is. What happened to breakfast? I appreciate the fisheries like nice and good. You got it, John? Yeah. Sylvan, you want to hold it? Oh, John. I'll let Sylvan hold it. You wanna hold it? Uncle John will take a picture of you with it. There you go. Yeah, there you go. You're on YouTube, man. All right, let it go, champ. Yeah. Ah shit. Look out. Good, I got the fish. Yeah. Nice. Let's come up. Beautiful. Yeah. Hey, my neck. Hold it like a professional, man. Dạo nãy câu được 2 con cá. Con thẻo thịt nó ra ngồi chiên các bạn. Đây, cá này gọi là rockfish. Dịch ra tiếng Việt là cá đá đấy nha các bạn. Cục đá. Cá này là 19 nên mới được giữ. Thì con này là vừa đúng cái tầm mà để mà bắt nha các bạn. Nhỏ quá phải thả lại. Cá này là quý chứ các bạn. Cá này ngon lắm.
course. Sảy các bạn ơi. Cá này là cái này chiên cắt lên tại chỗ rồi mà làm đi lên rồi chiên luôn. Cắt bầu chiên. Sảy à. Cá này ở đây thường gọi là cá quý hiếm rồi các bạn. Cá này ở đây ngon lắm. Gọi cá rốt rít. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Đây xong chuyến trình ra chơi câu cá rồi làm ăn rồi các bạn. Giờ tàu cập bến hôm nay thì cá cũng không được nhiều, 4-5 con cá thì phi lê sắc ra chiên ăn tại chỗ luôn. Vui, hôm nay chủ yếu đi vui các bạn. Tàu lớn, nhóm mình 6 người. You and me, we're meant to be